Không phải vì đẹp mới thích, mà vì thích nên mới thấy đẹp. Trong cái nhìn của thế gian, cái đẹp thường được đo bằng hình thức, đôi mắt long lanh, nụ cười rạng rỡ hay dáng vóc mỹ miều. Nhưng Phật giáo dạy, tâm tỉnh thì cảnh giới tỉnh. Nghĩa là khi lòng ta rung động, vạn vật quanh ta tự nhiên trở nên đẹp hơn. Đạo giáo lại nói, tình sinh thì sắc động. Khi lòng đã có thương thì dù là một cánh hoa héo, một nụ cười ngượng cũng hóa ra duyên dáng. Tình cảm là một loại lăng kính kỳ lạ. Thích rồi, ta sẽ thấy người kia đẹp. Từ những điều bình dị nhất, cách họ cau mày, cách họ thở dài, thậm chí cả những khiếm khuyết mà người khác cho là xấu xí. Giống như mây chiều, có người thấy mờ đục, nhưng ai đã yêu sẽ thấy đó là sắc tím dịu dàng của hoàng hôn. Câu hỏi nhân sinh là, ta đang nhìn người bằng đôi mắt hay bằng chính con tím? Bởi sau cùng, đẹp không nằm ở dáng vẻ, mà nằm ở sự rung động của lòng người trước một tâm hồn nào đó. Và điều kỳ diệu là chính cảm xúc mới là người họa sĩ vẽ nên cái đẹp trong mắt ta. Hãy để lại comment suy nghĩ của bạn và like Flow để đón nhận thêm nhiều video mới nhất nhé.